Hello anh em, đã để anh em phải chờ lâu rồi. Series God of War lại tiếp tục đây. Hôm nay Maximon đem đến cho anh em một danh sách đa dạng và phong phú hơn về các món đồ nghề của anh chọc Kratos. Khi trở thành chiến thần thì các đối thủ và nhiệm vụ của anh đều khủng bố hơn. Đồng nghĩa với việc vũ khí của anh cũng phải mạnh mẽ hơn, sắc bén hơn và uy lực hơn. Nào, chúng ta hãy cùng đến với món khai vị ngày hôm nay nhé. Như chúng ta đã biết thì từ khi lên chức, anh chọc quyết định không sử dụng Blade of Chaos nữa. Nên Athena đã tặng cho anh cặp đao Blade of Athena như quà mừng lên chức. Và cặp răng nanh này cũng không kém gì cặp nanh trước đây của anh. Trong khoảng thời gian mà Kratos còn ngồi trên ghế thần chiến tranh của Hy Lạp, Blade of Athena luôn toát ra một hào quang vàng óng. Và bản thân nó có màu vàng son. Hoa văn được khắc trên thân đao có màu xanh da trời, do các phép thuật thần thánh được yểm vào nó trong lúc hình thành. Và răng nanh của thanh đao ở phần cán hình đầu sọ ngắn hơn hẳn so với Blade of Chaos. Chi tiết hộp sọ ở cái chui này vô cùng thú vị. Nếu chúng ta nhìn lại thanh Blade of Chaos thì răng nanh của nó rất dài, chiếm gần 2/3 độ dài lưỡi đao. Dụ ý rằng nó được chế tạo ra để cắn xé, để giết chóc, để chinh phục và hủy diệt. Còn Blade of Athena thì ngắn một cách đáng kể. Theo quan điểm cá nhân của mình, hình dáng của thanh đao phụ thuộc vào người đã tạo ra nó. Và Athena lúc này muốn kiềm hãm cơn khát máu của Kratos lại, để thuần hóa Kratos nhằm phục vụ cho các vị thần, hay ít nhất là phục vụ cho cô. Nhưng có vẻ ý định của Athena không thành công cho lắm, hoặc là anh chọc quá cục xúc để hiểu hàm ý này. Vì ở thời điểm này, anh chọc vẫn thường xuyên trả lời của cô mà hành động theo ý mình. Tuy nhiên, khi Kratos bị rút cạn sức mạnh thần thánh của mình khi bị thanh Blade of Olympus đâm, Athena Blade cũng mất đi hào quang vốn có của nó và biến thành một thanh đao bình thường, chỉ còn lại một màu bạc lạnh lẽo của sắt. Dù vậy, cặp nắm bạc này vẫn có thể tiến hóa dần khi đồng hành cùng Kratos chiến đấu. Khi đạt được cấp độ 5, chúng bắt đầu rực lửa và các hoa văn cũng chuyển thành màu đỏ thẫm, nhìn gần như y hệt Blade of Chaos, nên dễ khiến cho rất nhiều fan nhầm lẫn rằng hai cặp đao là một. Và nếu gu của các anh em không phải là đỏ rực mà là vàng ống, thì chỉ cần cho Kratos mặc trang phục có độc của Armor vào, hoặc là chọn bộ General Kratos là xong ngay. Ngoài ra, Blade of Athena còn có một kỹ năng gọi là Terra Bend, có được khi anh chọc thỏa thuận sẽ giúp đỡ Titan Terra. Sức mạnh dung nham này khiến cho lưỡi đao rực cháy và đổi sang màu đỏ đen khá là ngầu. Khi tấn công còn có thể gây ra các vụ nổ với sát thương khá cao, dù mạnh mẽ không thua gì đàn anh Blade of Chaos của mình. Nhưng có lẽ do chung với anh chọc lâu quá, nên cặp đao này cũng bị lây cái số khổ của anh. Khi Kratos bị Zeus đánh rơi xuống sông Styx, các vong hồn dưới sông đã tấn công và bào mòn cặp nanh vàng của anh đến mức gần như không thể phục hồi. May mắn thay là Athena khi đó dù chỉ còn là linh hồn, nhưng quyền năng vẫn mạnh mẽ như xưa. Cô giúp Kratos khôi phục lại anh bạn này, nhưng nó không còn là Blade of Athena của ngày hôm qua nữa, mà giờ đây đã trở thành Blade of Exile. Blade of Exile này tuy nhìn thì không có cải tiến gì mấy so với tiền thân của nó. Phong cách chiến đấu và các kỹ năng thì vẫn như trước, nhưng hình dáng và hoa văn của nó không còn thánh thiện như một vũ khí của thần nữa, mà nó đã trở thành một hung khí sát thần. Lưỡi đao góc cạnh hơn, và các những họa tiết trên thân cũng chuyển sang thành những đường gân lửa chấp nối chằng chịt. Nhìn cứ như là cái dòng sông máu, luôn sẵn sàng để dẫn máu của nạn nhân xấu số về tay chủ nhân. Các hoa văn này sẽ rực lửa mỗi khi tấn công. Ngoài ra còn có thêm cái đầu quỷ một sừng khá ác khí tại cán đao. Sự thay đổi hình dáng 180 độ như thế này cho chúng ta thấy dụng ý của Athena, rằng giờ đây cô sẽ không kìm hãm con quỷ trong anh nữa. Và cũng là lần đầu tiên cô hoàn toàn ủng hộ việc mà Kratos sinh ra để thực hiện, đó là hủy diệt. Ngoài ra, Blade of Exile còn cho Kratos khả năng triệu hồi một binh đoàn Sparta nhỏ để hỗ trợ anh trong chiến đấu.
Và nếu nhìn lại, ta sẽ thấy tên của từng thanh đao tượng trưng cho từng giai đoạn cuộc đời của anh chồng khi mà anh đem đến sự hỗn loạn cho các vị thần, để rồi trở thành một nô dịch dưới cái mác phục vụ cho thần. Và giờ đây, không còn nhà, không người thân, không chiến hữu, anh chỉ là một kẻ lưu vong. Chuyển sang món vũ khí kế tiếp, chúng ta sẽ nói về Arm of Sparta. Đây là một trong những món đồ nghề ý nghĩa nhất của Kratos trong series God of War, xuất hiện trong phần game God of Sparta. Anh chọc của chúng ta đã từng sử dụng cặp vũ khí này để tung hoành ngang dọc khi mà anh còn là đại tướng của quân đội Sparta. Dù rằng anh chọc thông thạo tất cả các loại vũ khí, nhưng thứ làm nên sự kinh hoàng của các chiến binh Spartan trên chiến trường lại chính là cách họ sử dụng giáo và khiên cùng nắm đấm. Nhưng từ khi trở thành chó sai cho Ares, anh bỏ hai anh bạn này lại cho quân lính của mình chăm sóc và cất giữ. Mãi đến khi anh quay về thăm đền thờ Ares tại Sparta, khi đang tìm lại người em trai Deimos, thì anh chọc mới sử dụng lại hai ông bạn già này. Khi đối mặt với Thanatos, Kratos đã trao cho người em trai thất lạc của mình Arm of Sparta để cùng nhau giải quyết tử thần. Nhưng tiếc thay, Deimos đã nhìn cuộc chơi khi mới giữa hiệp, nên sau khi giải quyết Thanatos, Kratos chôn cất người em trai của mình tại đỉnh của vách đá Suicide Bluff, và anh để lại Arm of Sparta như tấm bia cho Deimos. Để vinh dự một người anh em Sparta chí cốt, mặc cho tình huynh đệ giữa họ đã bị chia cắt bởi các vị thần. Và nếu các anh em hỏi mình, đâu là vũ khí uy lực nhất, khủng bố nhất trong God of War, thì đó chắc chắn sẽ là Blade of Olympus, được chế tạo ra bởi Zeus. Không ai biết rõ vật liệu thần thánh nào đã được sử dụng để rèn ra thanh kiếm, chỉ biết rằng Zeus đã phải dốc hết sức mạnh của mình vào giờ phút căng thẳng nhất trong trận đại chiến Titan để tạo ra nó từ tinh túy của cả trời và đất. Đây là một pha được ăn cả ngã về không, vì nếu Zeus thất bại cũng đồng nghĩa với việc kết thúc toàn diện cho các Olympian, hơi khác biệt so với các thần khí khác được sinh ra với nghĩa vụ chiến đấu để bảo vệ các thần. Blade of Olympus là một sát thần hung khí đúng nghĩa. Nếu người sử dụng không để truyền thần lực vào nó, thì nó sẽ chỉ là một thanh sắt không hơn không kém. Và người sử dụng càng mạnh, thì khả năng của thanh gươm cũng càng mạnh mẽ theo. Không như anh chọc chỉ có thể dùng Blade of Olympus để đâm chém. Sau khi đánh bại Atlas trong đại chiến lần 1, Zeus quay trở về chiến trường với thanh thánh kiếm trên tay. Ông đâm nó sâu vào trong lòng đất, tạo ra một cơn lốc xoáy hút hết tất cả các Titan còn lại và trục xuất chúng xuống vực sâu Tartarus, nơi tăm tối nhất tại địa ngục. Blade of Olympus lần đầu tiên được Kratos sử dụng là khi Zeus yểm trợ con trai mình khi anh tiêu diệt bức tượng khổng lồ Colossus of Rhodes. Tuy nhiên, lòng tốt bụng bất ngờ của Zeus lại là một cái bẫy thâm hiểm để tước đoạt đi sức mạnh thần thánh của Kratos, và hậu quả từ màn lật mặt cháo chở đó của Zeus đã khiến Kratos mất đi kha khá thần lực của mình, khiến cho anh chỉ có thể sử dụng Blade of Olympus mỗi khi kích hoạt cơn thịnh nộ Sparta mà thôi. Nhưng như vậy cũng đủ cho anh chọc tặng cho cha và ông nội của mình vé một chiều xuống địa ngục. Sau khi kết thúc cuộc huyết chiến tại Hy Lạp, anh chọc đã tự tử bằng cách đâm Blade of Olympus vào người. Nhưng thanh kiếm khi đó thay vì hút đi thần lực, hút đi sinh mạng sống của anh, thì nó lại hút sức mạnh của hy vọng và phân tán sức mạnh đó vào nhân gian. Vì vậy, anh chọc vẫn sống, như lời nhắn gửi từ cô bé Pandora: hãy tiếp tục hy vọng và hãy tiếp tục sống. Anh bỏ lại Blade of Olympus tại Hy Lạp
Và nhờ cuộc thảm sát của anh mà từ đó đến nay chưa thấy thanh kiếm này phát sáng lần nào nữa. Một thanh thần khí khác đáng được nói đến chính là móng vuốt của Hades, The Claw of Hades, vũ khí của một trong tam vương của đỉnh Olympus, tung hoành trong tay Hades trong cả hai cuộc đại chiến Titan. Cặp vũ khí này có hình dáng là một sợi xích có gai nhọn, với hai lưỡi liềm ở hai đầu, và phát ra màu tím ma quái mỗi khi Hades vùng nó ra. Hades lúc nào cũng vác nó trên cổ của mình như một món đồ trang sức kỳ dị. Tuy mỏng manh như vậy, nhưng sợi xích đó cất giữ linh hồn của vô số con quái vật hung tợn nhất Hy Lạp, kể cả Titan. Như lúc Hades sử dụng nó để cố kéo linh hồn của Atlas ra trong đại chiến lần 1. Và khi Hades sử dụng nó, ông có thể triệu hồi cái linh hồn đó từ cặp vũ khí của mình để làm việc cho ông. Nhờ vậy mà chỉ mình ông có thể cai quản cả địa ngục rộng lớn, mà vẫn có thời gian để đi cưa cẩm Persephone. Sợi xích quấn cổ này của Hades có sắc lực khiến nhiều người phải khiếp sợ, không kém gì Blade of Chaos. Nó mang lại cho Hades sự uyển chuyển trong cả cận chiến lẫn tầm trung. Cặp lưỡi hái tại hai đầu phát ra hào quang màu tím đen khi được sử dụng. Càng thu thập được nhiều linh hồn thì màu sắc của nó càng đậm. Sức mạnh và tốc độ của chúng càng tăng cao mỗi khi chúng liên tục hấp thụ hồn của những nạn nhân xấu số. Còn khi vung xích chịu qua mỗi tay, Claw of Hades vẫn có thể hỗ trợ chủ nhân của nó bằng cách điều khiển bằng ý chí. Khi Kratos tung đòn Tormenting Glass, sợi xích bay xung quanh người anh gây sát thương mà không cần phải vung tay vung chân. Khi Kratos sử dụng Claw of Hades làm vũ khí chính, nó thay đổi kỹ năng né của anh. Thay vì nhào lộn như một chiến binh, thì anh chọc của chúng ta dùng đầu móc của sợi xích này bám lấy mặt đất và kéo mình về hướng đó, khiến việc né đòn có vẻ thần thái hơn. Suy cho cùng thì Hades cũng là một thần tối cao, thần thái lúc nào cũng phải thanh tao, kể cả trong lúc chiến đấu. Hoặc có thể đơn giản vì lão quá mập cho việc lăn lộn. Nhưng tiếc rằng cặp lưỡi hái này đã bị linh hồn của Zeus phá hủy trong trận chiến cuối cùng. Món kế tiếp trong danh sách của chúng ta hôm nay chính là đôi găng tay sư tử chiếu danh Nemean Cestus. Đây là một cặp găng tay bằng sắt khá lớn và cồng kềnh, được tạo hình với hình dạng hai cái đầu sư tử gập ghừ. Mỗi găng tay đều được kết hợp lại từ 3 phần riêng biệt. Phần đầu sư tử đầy gai góc, vòng gai thứ nhất gắn liền với cái đầu, và cuối cùng là vòng gai thứ hai nối tiếp với một ống sắt, nơi mà người sử dụng sẽ đưa tay vào. Ngoài ra, nó cũng có thể bắn ra những sợi xích để chủ nhân có thể tấn công tầm xa và đu bám trên không. Có thể nói là về kích cỡ thì nó không thua kém găng tay của Zeus là bao nhiêu, nhưng so với sức sát thương thì kém hơn nhiều. Dù vậy, các găng tay này vẫn dư sức tập nát các khối Onyx, loại đá được cho là cứng nhất tại Olympus. Chủ sở hữu đầu tiên của nó là Hercules, người anh hùng bán thân lừng danh và cũng là anh em cùng cha các mẹ với Kratos. Anh thu được đôi găng tay này như chiến lợi phẩm sau khi tiêu diệt con sư tử Nemea, một con sư tử to lớn và khát máu, là con trai của Titan Typhon và Athena. Đây cũng là một trong 12 chiến công vĩ đại của anh. Trong thần thoại Hy Lạp, cặp găng này còn được sử dụng bởi Helios và Hermes. Tuy nhiên, nó đã bị anh chọc của chúng ta cưỡng đoạt trong trận chiến đầu tiên và duy nhất của anh cùng Hercules. Và nó cũng có phần không nhỏ trong việc hỗ trợ anh chọc phá giải các câu đố trong Đại Mê Cung. Tiếc rằng, nó cũng đã bị Zeus phá hủy ở trận chiến cuối cùng. Và món tráng miệng của ngày hôm nay chính là cây roi Nemesis Whip. Đây là cây roi điện do Hephaestus chế tạo ra dành riêng cho Kratos, với điều kiện là anh mang về cho lão viên đá Omphalos, dù đó chỉ là cái bẫy của lão. Mặc dù hứa hẹn rằng đây sẽ là một vũ khí có thể khiến Zeus khiếp sợ, nhưng thành phẩm mà lão tạo ra có thể so sánh như Blade of Exile phiên bản 2.0 vậy. Dù có tốc độ ra đòn nhanh hơn cùng khả năng điều khiển điện từ, nhưng sát thương của Nemesis Whip yếu hơn hẳn nếu so với Blade of Exile. Điểm thú vị của cây vũ khí này thực ra nằm ở nguồn gốc của viên đá Omphalos.
Có thể nói, viên đá này đã từng cứu Zeus một mạng. Vì khi Kronos vẫn còn ngồi ở vương vị tối cao của mình, lão luôn lo sợ những đứa con của lão sẽ lật đổ lão theo như lời tiên tri. Nên cứ mỗi khi vợ lão là Rhea đẻ ra đứa nào là lão nuốt đứa đó vào bụng. Đến khi đứa con trai út là Zeus được sinh ra thì Rhea vì thương con nên đã ra lệnh cho một con đại bàng mang em bé Zeus đến chỗ của Gaia. Rồi bà dùng một viên đá ngụy trang thành em bé Zeus che mắt Kronos. Còn lão Kronos thì tuy to xác nhưng có mắt không tròng nên nuốt luôn hòn đá vào bụng. Và đó chính là viên đá Omphalos. Thế rồi dẫn đến việc Zeus lật đổ lão sau này trong đại chiến Thái Thinh lần 1. Và giờ chúng ta tạm kết thúc chuyến tham quan kho vũ khí tại đây. Ở video sau, chúng ta sẽ cùng xem gia tài của anh Chọc khi ở Bắc Âu có món gì nhé. Và do số lượng vũ khí của anh Chọc, giai đoạn làm chiến thần thì rất nhiều, nên mình chỉ chọn những vũ khí được nhiều người yêu cầu và có nguồn gốc thú vị để nói đến thôi. Nên nếu anh em nào muốn biết thêm về món gì thì cứ comment bên dưới để mình thêm vào video sau nhé. Anh em đừng quên like và subscribe cho Maximon nếu thấy video này thú vị nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.